Chào mừng mọi người đã đến với podcast Viết cho em, nơi chuyên chia sẻ về những kiến thức cũng như kinh nghiệm xoay xung quanh chủ đề tình yêu và cuộc sống thông qua những lá thư. Ở tập phát sóng trước, chúng ta đã cùng nhau lắng nghe lá thư của bạn Yến Vi, yêu đúng người, hẹn hò đúng cách. Nếu các bạn chưa nghe qua hoặc muốn nghe lại thì mình có để link ở trong phần pin comment. Trong tập hôm nay, podcast Viết cho em xin gửi đến với các bạn một bức thư mang tên Các nguyên tắc hẹn hò thế kỷ, được viết bởi một bạn có tên là anh Tuấn. Mời các bạn cùng lắng nghe nội dung lá thư qua giọng đọc của bạn Thanh Phi. Xin chào các bạn nhân một ngày đẹp trời. Sau khi nghe xong lá thư từ cô bé Yến Vi đã được phát sóng gần đây, tôi nhận thấy các nguyên tắc hẹn hò đã được đề cập ở trong video cũng chính là những nguyên tắc hẹn hò mà tôi đã áp dụng nhiều năm nay. Sở dĩ tôi có may mắn biết được các nguyên tắc ấy do vài năm trước tình cờ tôi đọc được cuốn sách How to Find Your Soulmate Without Losing Your Soul. Lá thư của Yến Vi viết cho các bạn nữ vì phần đầu có nhắc đến các chàng trai cần tránh. Do đó, các nguyên tắc hẹn hò trong đó dễ bị hiểu nhầm là chỉ dành cho các bạn nữ mà thôi. Giờ đây, tôi sẽ chia sẻ kinh nghiệm cá nhân của tôi khi áp dụng các nguyên tắc thế kỷ này dưới vai trò là một người đàn ông nhé. Nguyên tắc thứ nhất, hãy chắc chắn rằng cả bạn và người ấy đã thực sự buông bỏ quá khứ và hoàn toàn chữa lành trước khi bước vào mối quan hệ. Hơn 10 năm trước, tôi đã gặp em trong một cộng đoàn dưới Sài Gòn. Khi đó, chúng tôi chỉ là những sinh viên từ quê mới lên thành phố. Chúng tôi và các bạn có nhiều kỷ niệm với nhau trong các sinh hoạt tại nhà thờ, qua các buổi tập hát, học hỏi và từ thiện. Tôi thương thầm em suốt nhiều năm nhưng không nói ra. Vài năm sau, khi cả hai đã tốt nghiệp ra trường, tôi mới mạnh dạn viết một lá thư gửi em để bày tỏ tình cảm của mình. Và rồi, em từ chối tình cảm đó với lý do không sẵn sàng bước vào mối quan hệ nghiêm túc với bất cứ ai cả. Qua thời gian, em kể cho tôi nghe về mối tình đầu ở quê và những khó khăn mà hai người đã gặp phải. Lúc đó, tôi mới biết là em đang trong một mối quan hệ mà ít người biết được. Trong suốt thời gian đó, tôi vẫn âm thầm cầu nguyện, yêu thương và khích lệ em, mong em có thể đạt được tâm nguyện của đời mình. Mùa thu năm đó, em kể cho tôi về sự thất bại trong một dự án làm chung giữa em và người yêu. Rồi hỏi tôi có còn muốn hẹn hò với em hay không. Tôi sung sướng lắm, vì cuối cùng người tôi yêu cũng được ở bên tôi. Nhưng thời gian hạnh phúc chỉ kéo dài được 3 tháng. Em nhất quyết đòi chia tay với lý do hai đứa không hợp. Lúc đó tôi buồn lê lết, lòng luôn tự hỏi, tôi đã làm gì sai để em không yêu tôi? Tôi có vô tình làm gì khiến em bị tổn thương? Tôi càng muốn gần em để làm rõ mọi sự bao nhiêu, em lại càng muốn đẩy tôi ra xa bấy nhiêu. Bỗng một ngày, em quyết định khăn gói về quê với lý do đã tìm được công việc tốt. Hơn 1 năm sau, em lấy chồng, và người chồng đó lại chính là mối tình đầu của em. Cái suy nghĩ mình chỉ là một người thay thế mà thôi, nó cứ vang mãi trong đầu tôi suốt nhiều năm liền. Vết thương đó phải đến nhiều năm sau mới bình phục. Tôi biết em là một người rất tốt. Em không cố ý làm tổn thương tôi. Lúc đó, em đến với tôi khi chưa buông bỏ được quá khứ. Còn tôi đến với em chỉ vì nghe theo tiếng gọi của con tim. Tôi ước rằng ngày xưa có ai đó nhắc nhở chúng tôi về nguyên tắc đầu tiên này. Hãy chắc chắn rằng cả bạn và người ấy đã thực sự buông bỏ quá khứ và hoàn toàn chữa lành trước khi bước vào mối quan hệ. Nếu được như thế, sẽ không ai bị tổn thương trong câu chuyện này cả. Và cũng vì không ai chia sẻ cho tôi nguyên tắc ấy, giờ đây tôi muốn chia sẻ nó cho các bạn, để các bạn không bị tổn thương giống như tôi.
để các bạn không phải là người bị thay thế và để các bạn có được một chuyện tình đẹp. Vậy nên, hãy chắc chắn rằng cả bạn và người ấy đã thực sự buông bỏ quá khứ và hoàn toàn chữa lành trước khi bước vào mối quan hệ mới, các bạn nhé. Nguyên tắc thứ 2. Hãy bắt đầu từ nền tảng tình bạn. Thời gian thấm thoát trôi qua, tôi giờ đây đã ngoài 30 và đã là một trong những thành viên lớn nhất của cộng đoàn. Trong hơn 10 năm, tôi đã thấy quá nhiều các câu chuyện tình trong nhóm, bắt đầu nhanh chóng và cũng kết thúc trong sự chóng vánh. Các bạn ấy đều mắc chung một lỗi là muốn đốt cháy giai đoạn. Yêu nhau và chỉ cần có nhau là đủ. Có hôm tôi phải nói chuyện với một cô bé rằng em đang đi quá nhanh trong chuyện tình của mình, vì em đã hẹn hò với một chàng trai mà chỉ mới biết nhau có vài tháng. Tôi cảnh báo nhẹ rằng nếu hai em không đi chậm lại, có thể trong tương lai, không những hai em không thể đến được với nhau, mà thậm chí còn không thể coi nhau là bạn được nữa. Thật may là cô bé ấy cũng nhận ra được điều đó và hoàn toàn đồng ý với tôi. Tuy chuyện tình của hai bạn đã kết thúc sau đó không lâu, nhưng ít ra các bạn vẫn là bạn bè tốt của nhau, còn có cơ hội quay lại với nhau nếu đủ duyên. Tôi rất mừng vì điều đó, bởi vì chuyện tình này đã kết thúc không tệ như nhiều cặp trước đây tôi từng gặp trong nhóm. Để có thể thực hiện được nguyên tắc bắt đầu từ nền tảng tình bạn, trước tiên chúng ta cần hiểu thế nào là một người bạn. Với tôi, một người bạn phải là người giúp tôi tìm đến sự hoàn thiện bản thân, giúp tôi tiến gần đến chân thiện mỹ, giúp tôi lại gần với mọi người và tìm về với chính bản thân tôi. Còn những người ngày càng khiến tôi đánh mất bản thân mình, kéo xa tôi khỏi gia đình, khỏi sự thật, khỏi chân lý, thì tôi chỉ xem họ là người quen biết, chứ không phải là một người bạn thực sự. Sau khi đã có tiêu chuẩn chung của những người mà bạn cho là bạn bè, bạn hãy hỏi thăm, tìm hiểu với tất cả những cô gái ấy, vì họ rất có thể là người yêu tương lai của bạn. Bạn đang ở giai đoạn độc thân, bạn hoàn toàn có thể thoải mái giao lưu, đi chơi, gặp gỡ với bất kỳ bạn khác giới nào mà không lo sợ điều gì cả. Với vòng xoáy mà các bạn đang gặp, độc thân, hẹn hò, chia tay rồi trở về độc thân, thì đa phần các bạn yêu theo bản năng sẽ dành ít thời gian cho việc tìm hiểu nhau trong giai đoạn độc thân mà nhanh tiến đến việc hẹn hò. Trong khi đáng lẽ ra, bạn phải dành rất nhiều thời gian cho giai đoạn bạn bè để tìm hiểu về con người và gia đình của đối phương. Hãy đi chậm lại để có thể đi xa được các bạn nhé. Và khi đã hiểu đủ về đối phương rồi, hãy cùng qua nguyên tắc thứ 3. Nguyên tắc thứ 3, hãy bước vào mối quan hệ hẹn hò khi bạn thấy mình có thể cưới người đó, hoặc nếu việc kết hôn là điều sẽ xảy ra trong tương lai gần. Tôi đã giữ nguyên tắc này suốt 7 năm nay và hoàn toàn hài lòng với kết quả mà nó mang lại. Nhiều người hỏi tôi rằng, tại sao đến giờ vẫn chưa thấy tôi có bạn gái? Sao chưa thấy tôi hẹn hò với ai cả? Tôi trả lời rằng, bạn gái thì tôi chưa có, nhưng bạn nữ thì có rất nhiều. Tôi có nhiều bạn nữ vì tôi theo nguyên tắc thứ 2 mà tôi chia sẻ, bắt đầu từ nền tảng tình bạn. Vậy nên tôi kết giao và biết khá nhiều các bạn nữ. Các bạn đó đều có thể là ứng viên tiềm năng để làm vợ tôi trong tương lai. Còn tôi vẫn chưa có bạn gái, vẫn chưa bước vào giai đoạn hẹn hò, vì tôi nhận thấy bản thân chưa thể cưới ai đó trong tương lai gần. Nếu các bạn để ý thấy nguyên tắc số 2, tập trung vào thời gian độc thân, còn nguyên tắc số 3, nhằm mục đích kết thúc khoảng thời gian độc thân ấy để bước vào giai đoạn hẹn hò. Khi áp dụng hai nguyên tắc này, bạn sẽ thấy thời gian tìm hiểu bạn bè trong giai đoạn độc thân khá dài.
thường sẽ kéo dài vài năm. Nhưng khi hai bạn đã thấy có thể kết hôn thì chuyển qua giai đoạn hẹn hò rất nhanh chóng và an toàn. Lúc đó, chỉ cần hẹn hò hơn 1 năm là có thể kết hôn được rồi. Bạn cũng hãy nhìn lại và thấy rằng đa phần những người yêu theo bản năng sẽ làm ngược lại. Không đến từ tình bạn, không dành nhiều thời gian để tìm hiểu nhau trong giai đoạn độc thân, mà tiến đến hẹn hò rất nhanh chóng. Và rồi kết cục là kết thúc chóng vánh, để lại cho nhau những vết thương lòng. Rồi cái vòng lặp đó cứ lặp đi lặp lại, hết mối tình này đến mối tình khác. Cứ như các bạn đang thực hành cách ly dị trong tương lai vậy. Nhưng nếu các bạn thực hiện theo các nguyên tắc kia, thì bạn tin tôi đi, bạn sẽ có ít mối tình. Nhưng mối tình nào cũng tốt đẹp. Rõ ràng, ít mà chất lượng thì vẫn tốt hơn là so với nhiều mà chẳng ra gì cả. Nguyên tắc thứ 4. Hãy rõ ràng về việc hẹn hò giữa hai người. Thực sự, không phải chỉ mỗi giai đoạn hẹn hò mới nên rõ ràng giữa hai người. Nhưng trong bất kỳ giai đoạn nào như độc thân, hẹn hò, đính hôn, kết hôn, thì bạn cũng cần rõ ràng với những người bạn của mình. Khi tôi ở trong cộng đoàn, có một cô gái chỉ mới vào nhóm vài tuần nhưng đã thích tôi và có ý muốn tôi làm bạn trai của cô ấy. Tôi đã nhận ra điều đó trước khi cô ấy nói cho tôi. Và để tốt cho cô bé, tôi đã rõ ràng quan điểm của mình bằng cách hẹn cô bé đi uống cà phê và chia sẻ các nguyên tắc hẹn hò thế kỷ, cũng như cách mà tôi đã áp dụng vào cuộc sống. Nào là tôi có nhiều bạn nữ nhưng chưa có bạn gái. Nào là tôi cư xử với các bạn nữ trong nhóm đều như nhau. Nào là tôi chỉ hẹn hò với người mà tôi sẽ cưới trong tương lai gần. Sau 3 tiếng trò chuyện, cô ấy nhận ra rằng yêu thương cũng phải học tập, phải bắt đầu từ việc xây dựng tình bạn tốt, chứ không phải lao đầu vào hẹn hò rồi mang tổn thương cho nhau. Qua buổi trò chuyện ngày hôm đó, chúng tôi đã làm rõ về việc làm bạn bè giữa cả hai. Mọi người đều vui vẻ và không ai bị tổn thương. Khoảng 7 năm trước, tôi có biết và chơi khá thân với một cô bạn cùng tuổi. Cô ấy tuy không đẹp, nhưng lại được rất nhiều người theo đuổi vì rất có duyên. Một ngày nọ, cô ấy tặng cho tôi một số món quà, cùng tôi đồng hành trong nhiều hoạt động thường ngày. Cách đối xử tốt của cô ấy với tôi làm tôi có cảm tình, có một chút dao động. Tôi hẹn rồi hỏi rằng: "Này, cậu có thích tớ không vậy? Sao tớ có cảm giác cậu đang thích tớ ấy?" Cô ấy bất ngờ há hốc miệng với câu hỏi đó. Cô ấy bảo bản thân luôn đối xử tốt với tôi như những chàng trai khác vậy. Ai cô ấy cũng đối xử tử tế như vậy. Cô ấy muốn đi tu và không có ý định hẹn hò với bất cứ ai. Lúc đó tôi mới nhẹ lòng vì đã làm rõ được sự việc. Tôi chỉ góp ý nhẹ với cô ấy rằng: "Đôi khi cậu thoải mái quá, khiến cho người ta nghĩ rằng cậu thích họ. Có nhiều chuyện nên tém tém lại một chút sẽ tốt hơn." Cô ấy cười hiếp mắt, gật đầu lia lịa. Giờ đây, cô ấy đã là một nữ tu tại một tu hội ở châu Âu. Chúng tôi vẫn giữ liên lạc. Có lần, cô ấy còn viết thư và tặng quà cho tôi nữa. Tôi cũng ghé thăm và tặng quà khi cô ấy có dịp về thăm Việt Nam. Quả là một tình bạn đẹp. Vậy nên, nếu các bạn đang trong bất cứ giai đoạn nào của cuộc sống mà trong lòng cảm thấy lấn cấn, khó chịu về điều gì đó giữa hai người, thì các bạn hãy mạnh dạn hẹn gặp người đó để làm rõ sự việc. Khi bạn làm vậy, chẳng những giúp bạn giải quyết khúc mắc trong lòng, nó còn giúp cho mối quan hệ của bạn với người đó được bền chặt hơn rất nhiều, tránh những tổn thương không đáng sau này. Nguyên tắc thứ 5. Đừng làm chuyện vợ chồng khi cả hai chỉ đang hẹn hò. Trong một xã hội ngày càng cởi mở về quan điểm tình yêu và tình dục, nguyên tắc đừng làm chuyện vợ chồng khi cả hai chỉ đang hẹn hò có thể gây nhiều tranh cãi. Không thiếu những hội nhóm trên mạng xã hội chia sẻ hàng loạt các phương cách làm thế nào để đưa nàng lên giường trong lần gặp đầu tiên, làm sao để sướng. Tất nhiên,
Chúng ta không đi sâu phân tích những chuyện đó, vì vốn dĩ những suy nghĩ đó là những suy nghĩ ích kỷ, không có tình yêu, chỉ nuông chiều theo cảm xúc cá nhân và làm tổn thương người khác. Đối với tôi mong bạn hãy cùng tôi chọn con đường khó đi hơn, nhưng mang lại nhiều giá trị tích cực hơn cho cả hai người trong một mối quan hệ nghiêm túc và lành mạnh. Tôi năm nay đã ngoài 30 và tôi vẫn chưa làm chuyện vợ chồng với ai cả, vì tôi chỉ dành điều đó cho người vợ của tôi mà thôi. Ngay từ hồi còn là sinh viên, tôi đã ngán ngẩm với mấy câu chuyện người vợ đi giám sát chồng khi đi công tác xa nhà chỉ vì lo sợ couple với cô này cô kia. Rồi những cảnh đánh ghen động trời giữa vợ và bồ nhí của chồng. Tôi không bao giờ muốn những điều đó sẽ xảy đến với mình. Lại càng không muốn người vợ của tôi sẽ phải lo lắng vì điều đó. Vì tôi đã chứng minh cho em ấy thấy rằng tôi đã không quan hệ với bất kỳ ai trước đó, ngay cả đối với em, khi chúng tôi vẫn chỉ đang hẹn hò. Tôi cũng như bao chàng trai khác phải chiến đấu chống lại cơn cám dỗ tình dục rất nhiều. Đã có một cô gái nhắn tin cho tôi, bảo rằng hôm nay về trễ nên phòng trọ đóng cửa, phải ra khách sạn ngủ. Nhưng ngủ một mình ở nơi lạ thì sợ quá, nên rủ tôi đến ngủ chung cho bớt cô đơn. Có lần khác, khi tôi đang ở một mình trong phòng, một cô gái đã vào phòng, khóa cửa lại và cởi đồ ra trước mặt tôi. Sẽ có những chàng trai bảo rằng kèo gì mà thơm quá, thằng này số hưởng. Nhưng với tôi, đó là một cám dỗ mà mình phải vượt qua. Việc chiến thắng những cám dỗ đó cũng giống như việc hàng ngày bạn đấu tranh để dậy sớm, đi tập gym. Bạn sẽ không bao giờ thấy được sự khác biệt của cơ thể chỉ sau vài ngày. Nhưng qua một thời gian, khi hành động đó trở thành thói quen, thành tính cách của bạn, chính nó sẽ thay đổi số phận của bạn. Sự trong sạch cũng như thế. Trong lúc bạn tôi phải bỏ học để về quê lấy vợ vì làm con gái người ta có bầu, trong lúc đứa bạn khác bị nhiễm HIV/AIDS vì thích đi tàu bay, thì tôi vẫn bình an vô sự nhờ áp dụng nguyên tắc trong sạch vào đời sống của mình. Một điều quan trọng hơn, khi tôi sống trong sạch, tức là tôi đang đầu tư vào tình yêu và hạnh phúc của mình trong tương lai. Khi tôi bước vào hẹn hò với ai đó, tôi cũng sẽ giữ nguyên tắc này để mai sau, nếu cô ấy đã làm vợ của tôi, cô ấy sẽ không phải lo lắng rằng tôi sẽ có quan hệ với bất kỳ cô gái nào khác ngoài cô ấy. Bởi vì tôi đã chứng minh cho em biết rằng tôi đã không làm chuyện vợ chồng với em, ngay cả khi chúng tôi đang hẹn hò. Tin rằng đó sẽ là một món quà tuyệt vời mà tôi có thể dành tặng cho em. Viết tới đây, có thể bạn sẽ hỏi, vậy lỡ tôi đã làm chuyện ấy với rất nhiều người rồi, giờ tôi phải làm sao đây? Trước tiên, xin chúc mừng bạn khi bạn đã bắt đầu đưa ra câu hỏi đó, đồng nghĩa với việc bạn đang bắt đầu trưởng thành. Còn câu trả lời cho câu hỏi đó cũng rất đơn giản. Nếu bạn đã từng làm chuyện vợ chồng với rất nhiều người, thì bây giờ bạn đừng làm chuyện đó nữa. Và để làm được như vậy, bạn phải đủ trưởng thành để thấy được những giá trị của việc sống trong sạch, cũng như đủ quyết liệt nỗ lực bền chí theo đuổi điều đó. Người thực hiện sống trong sạch có rất nhiều, nhưng chỉ người kiên trì bền bỉ biến nó thành một lối sống trong đời bạn thì bạn mới thực sự có được nó. Sau này, bạn có thể kể cho mọi người một cách tự hào rằng anh đã từng sống theo bản năng của một đứa con trai, và anh đã từ bỏ nó để trở thành một người đàn ông có bản lĩnh. Tôi tin rằng câu chuyện đó chắc chắn sẽ khiến rất nhiều cô gái phải cảm phục trong lòng. Nguyên tắc thứ 6. Hãy để gia đình bạn có mặt trong mối quan hệ này. Tôi chưa bao giờ dẫn bạn gái về nhà, nhưng tôi thỉnh thoảng vẫn dẫn các bạn nữ trong nhóm về nhà chơi. Bố mẹ tôi là những người từng trải. Họ chỉ cần lắng nghe, quan sát, hỏi thăm vài câu là có thể đoán được phần nào con người của các bạn tôi. Có lần mẹ tôi nói nhỏ, cô bé kia được đấy, nhà có gia giáo, biết quán xuyến công việc.
Lần khác bố tôi lại nói, nhỏ kia ngoại hình đẹp nhưng sống hời hợt quá và chảnh mảng nữa. Chị dâu tôi thì tiếu lâm hơn, mày mà lấy con bé cái tào lao đó là tao từ mày luôn. Không khí gia đình mỗi khi đi vào chủ đề này đều rất vui vẻ và sôi nổi. Đa phần tôi chỉ trả lời đại ý là tất cả đều là bạn nữ, chứ con đâu đã có bạn gái đâu mà. Khi đưa gia đình bạn vào các mối quan hệ của bạn, bạn sẽ có thêm cái nhìn khách quan về mối quan hệ đó mà đôi khi bạn không thể nhận thấy vì mình là người ở trong cuộc. Những lời khuyên chân thành từ người thân sẽ giúp bạn nhận ra những dấu hiệu cảnh báo trong tương lai. Điều này giúp bạn có những quyết định đúng đắn hơn sau này. Tuy nhiên, nguyên tắc này cũng cần được thực hiện một cách khéo léo và đúng mực. Sự hiện diện của gia đình không có nghĩa là can thiệp quá sâu hay chi phối mọi quyết định. Tôi đã chứng kiến cảnh một người mẹ quyết định mọi thứ cho con trai, đến nỗi làm tan nát mối quan hệ của cậu với bạn gái, mà đáng lý ra có thể phát triển tốt đẹp nếu để tự nhiên. Vậy nên, chúng ta cần học cách giữ sự cân bằng giữa sự riêng tư và sự kết nối với gia đình. Điều này thể hiện sự trưởng thành và trách nhiệm trong tình yêu. Vậy là tôi đã chia sẻ cho các bạn nghe về các nguyên tắc hẹn hò, bao gồm: nguyên tắc thứ nhất, hãy chắc chắn rằng cả bạn và người ấy đã thực sự buông bỏ quá khứ và hoàn toàn chữa lành trước khi bước vào mối quan hệ. Nguyên tắc thứ hai, hãy bắt đầu từ nền tảng tình bạn. Nguyên tắc thứ ba, hãy bước vào mối quan hệ hẹn hò khi bạn thấy mình có thể cưới người đó, hoặc nếu việc kết hôn là điều sẽ xảy ra trong tương lai gần. Nguyên tắc thứ tư, hãy rõ ràng về việc hẹn hò giữa hai người. Nguyên tắc thứ năm, đừng làm chuyện vợ chồng khi cả hai chỉ đang hẹn hò. Nguyên tắc thứ sáu, hãy để gia đình bạn có mặt trong mối quan hệ này. Trước khi kết thúc, tôi xin được chia sẻ tiếp về chuyện tình của mình và những tâm tình gửi cho các bạn. Quay trở lại thời điểm em quyết định lấy chồng. Trước đó, tôi đã nói với em rằng em đừng gửi tôi thiệp cưới nữa. Nhưng cuối cùng em vẫn gửi qua trung gian một người khác. Trước hôm đám cưới, nhìn tấm thiệp trên bàn, tôi thầm nhủ mình sẽ không đi, vì mình sợ sẽ không cầm được nước mắt. Nhưng nghĩ lại, tình cảm tôi dành cho em quá sâu đậm. Nó khiến tôi phải suy nghĩ lại rằng tôi phải đi đám cưới của em chứ. Tôi phải chúc phúc cho em chứ. Và dõi theo em đến cuối con đường, đến tận nơi mà tôi không thể đi tiếp. Tôi liền nhờ bạn đặt chuyến xe về quê ngay trong đêm đó. Tới nơi, em đã là cô dâu trong chiếc áo dài trắng, tay trong tay với chú rể tiến vào lễ đường. Tôi cầm chiếc máy ảnh, quay phim lại những khoảnh khắc lễ cưới. Khi tôi quay phim đoạn chú rể cầm tay cô dâu và nói: anh nhận em làm vợ và hứa sẽ giữ lòng chung thủy với em, khi thịnh vượng cũng như lúc gian nan, khi bệnh hoạn cũng như lúc mạnh khỏe, để yêu thương và tôn trọng em mọi ngày suốt đời anh. Tay tôi đã run lên khi tôi quay đến đoạn phim đó, vì tôi đã từng ước có ngày được thề hứa với em câu nói ấy trong lễ đường. Nhưng giờ trước mặt em lại là một người khác. Trong tiệc cưới, tôi bước lên sân khấu tặng em và chú rể một bông hoa khi cả hai đang song ca với nhau. Tôi cố tỏ ra bình thản trước mặt mọi người, nhưng trong lòng lại dậy sóng với ba cảm xúc lẫn lộn. Vui vì em được hạnh phúc, buồn vì em đã xa tôi, giận vì em đã làm tổn thương tôi. Nhưng sau mọi sự, tình yêu của tôi lớn hơn tất cả. Tôi kéo chú rể ra một góc khi mà tiệc cưới đã tàn. Có chuyện gì không vậy bạn nhỉ? Chú rể hỏi. Mình có chuyện này muốn nhờ bạn.
Tôi hít một hơi và nói tiếp. Mình có thói quen đọc kinh tối hàng ngày. Suốt mấy năm qua, mỗi ngày mình đều dành riêng cho cô ấy một lời cầu nguyện. Lạy Chúa, xin cho người con gái con yêu luôn được bình an, mạnh khỏe, sống thánh thiện và biết vâng theo ý Chúa mọi ngày. Mình đã cầu nguyện hàng ngàn lần cho cô ấy rồi. Nay đã là nơi cuối cùng mình có thể đi tiếp. Mình muốn bạn hãy thay mình đọc lời cầu nguyện đó mỗi ngày. Hãy thay mình và tiếp nối việc cầu nguyện cho người con gái mà cả hai chúng ta cùng yêu thương. Chú rể xúc động, khẽ gật đầu. Tôi nói tiếp. Đã từ lâu, mình đã ước có ngày được nắm tay cô ấy và nói lên lời tuyên hứa trước mặt Thiên Chúa và cộng đoàn. Anh nhận em làm vợ và hứa sẽ giữ lòng trung thủy với em. Khi thịnh vượng cũng như lúc gian nan, khi mạnh khỏe cũng như lúc đau yếu, để yêu thương và tôn trọng em mọi ngày suốt đời anh. Vậy nên, điều thứ hai mà mình muốn bạn phải nhớ và thực hiện những điều mà bạn đã thề hứa với Thiên Chúa và cộng đoàn. Dù hoàn cảnh thế nào, bạn vẫn phải luôn chung thủy với tình yêu cô ấy dành cho bạn. Phải yêu thương và tôn trọng cô ấy ngay từ khi bắt đầu tuyên hứa cho đến hết cuộc đời. Chú rể bắt tay tôi và đồng ý mọi sự. Nói rồi, chúng tôi ôm lấy nhau. Cái ôm của hai người đàn ông trưởng thành cùng yêu thương một người con gái. Khi đó chúng tôi 25 tuổi. Các bạn thân mến, tôi kể lại cho các bạn câu chuyện của tôi để mọi người có thể thấy rằng dù rằng chúng ta có bị tổn thương, dù rằng chúng ta có một quá khứ chẳng ra gì, thì chúng ta vẫn có thể biến chuyện tình của chúng ta trở nên trưởng thành và cao đẹp. Nếu bạn chưa từng bị tổn thương trong một mối tình nào, xin chúc mừng bạn. Rất mong rằng bạn sẽ áp dụng các nguyên tắc trên để gặt hái được những hoa trái tốt lành. Còn nếu bạn đã bị tổn thương, đã bị bầm dập, chai sạn, thân mang thương tích trên hành trình yêu thương, thì các bạn hãy cứ tin tôi đi. Bạn hãy áp dụng các nguyên tắc này và bạn sẽ thành công. Bởi vì sau tất cả, chúng ta đều xứng đáng có một tình yêu đẹp. Ký tên Anh Tuấn. Và đó là toàn bộ bức thư của ngày hôm nay. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Nếu các bạn thấy video này hay và hữu ích, thì còn chần chờ gì mà không để lại một like, share và comment ở phía dưới phần bình luận. Hãy follow kênh, nhấn theo dõi và ấn nút chuông thông báo để nhận thông tin về những video sắp tới của chúng mình nhé. Bởi vì những đề tài như vậy không có quá nhiều người theo dõi, nên nếu như bạn muốn ủng hộ kênh, bạn có thể donate cho chúng mình qua tài khoản mà mình sẽ để ở phía dưới phần mô tả. Cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn qua những lá thư sắp tới. Xin thân ái, chào tạm biệt.